Thôi. Đã xong. Bắt chè rồi. Ủa chè đâu đã vậy? Mời đi chị. Ôi. Đi nói câu với cháu cả đơn chung nghe nè. Dạ. Anh ra cửa lên men chơi chứ. Anh đừng đo cái đâu, đừng đo đâu. Anh giờ bơi đó, anh giờ bơi chưa ngồi. Dạ vâng chưa ngồi hả? Rồi dạ luôn mà chứ thấy Ở gì đây nữa. ăn tóc chai Huế, chai sen Huế ngon mà. Nghe ngọt ngào á. Ngọt quá ngọt. Chè sen Huế. Anh mời anh ngồi đi chè này. Em mời. Trời ơi chè, trời nhìn cái mâm chè ngon quá là làm ly cho nó mát đi bà con. Ngay ngồi ngay trước đại nội đây này. Anh ăn đây. Hả? Anh ăn có sập tiền em múc thực cầm. Em nói gì anh không nghe nữa. Hay hạt sen bột lọc, thịt nấu câu. Sen bột lọc. Cái này gì? Dạ thịt nấu câu. Chè lộn xôn. Lộn xôn. Có chè lộn xôn không? Dạ có. Rồi em cho anh chia một ly chè lộn xôn. Cảm ơn mấy anh em nhiều. Này gọi là chè lộn xôn. Dạ. Rồi thôi. Sau khi làm cái tiếng Vespa City Tour rồi thì vô mình chụp vài tấm ảnh sống ảo. Nóng nắng quá. Nhưng mà ảnh đẹp vô biên luôn. Cảm ơn anh Tú với mấy anh em nha. Chờ mấy anh em ra để chào tạm biệt ha. Rồi Bây giờ cho anh Quá Giang về chỗ chỗ xe đúng không? chỗ Đồng Hới á. Không phải Đồng Hới, chỗ Đông Ba, chợ Đông Ba. Nhầm. Chị ơi ăn tóc chai. Nắng quá như là bị chập điện luôn rồi. Con xe kia là đâu? Rồi, chè lộn xôn ngon quá. Dạ. Xe kia là giờ mình Ủa em cái đậu này đậu gì vậy? Dạ đậu ngừ. Đậu ngự hả? là bùa đó. Đậu ngon quá không? Đây là đậu ngự đậu ngự. Chị ăn cái chai sen thì ngon hơn chị là chai sen. Có đậu ngự, có đậu xanh nè. Cái này là sương sa đúng không? Ăn ly cho mát em. Ăn ly chai sen luôn. Ăn chè lộn xôn đi. Chè lộn xôn. Đúng rồi, tôi Anh cho nó ngồi dòng người đó. Bởi vì một số nơi vùng miền khác xé cổ nó lồn không được. Mà người ta cũng nói là lá chè lồn. nghe thành cái kia đúng không? Chè lộn xôn chứ không phải là chè lộn xôn. Thì bà có ở đấy người ta bạn lồn á, ở đấy người ta đi rau. Thương mày của bạn tiểu hộp vịt lồn á. Và toàn là phụ nữ không á. Cháu có thấy đàn ông mà đi bạn lồn bao giờ cả. Mà thương bạn buổi chiều tối là mày có cái sắt nát này vô đi. Ai đừng lồn không? Cái dòng Huế là lồn á, chứ mấy cái anh kia lồn sừng lồn. Ở ngoài đây người ta kêu là trứng lộn hả? Chứ không có kêu trứng vịt lộn hả? Bởi vậy cho nên Người người ta ta kêu mới trứng hiểu lộn. Trứng lộn không? cho họ kiểu tập là bị xáo luôn. Dạ. Ba chữ có mọi miền có ai luôn không? Ai luôn, không có người luôn nữa. Ủa vậy Không hả? phải luôn, ai luôn không ai luôn. Thật luôn á hả? Thật. Ồ, Kiểu Việt tập mọi miền có ai luôn. bỏ chữ trứng Ở luôn. trong lúc như bạn là con mẹ chị đúng à? Ai luôn đó. Bắt cái trứng lồn. Quả trứng lồn. Nó ở người dân miền Nam. Dạ. Dân miền Nam là Không nói được chữ lộn. nó nói đánh quả là alo không. Alo không? Và dân miền Nam còn tệ hơn dân Huế nữa. Đến khi họ muốn bán nhưng mà là rau như thế là anh biết ai đã tét lộn không, ai đã tét lộn không, ai đã hiểu đúng ra là ngoài ai đã tét lộn không. Ai có đá tẹt luôn không là giống như ai có đèo tẹt luôn không, nhưng mà thực ra là này đá người miền Nam ăn đá bánh tét. đá bên tẹt bên đường luôn rau nhanh đã ai đã tẹt luôn không, ai đã tẹt luôn không. Của bạn đúng đúng á, đúng đúng phương. Nó bò trong cái nách con ai đủ té.
thường không. Con bao đồng đồng như thế. Vừa đủ đủ vừa Ai đã tét, ai đã tẹt lộn không nhiều thêm ai đủ tẹt lộn không đu đủ nữa không chị? Đu đủ là đu đủ tiếng Việt đu đủ thì không biết. Đu đủ là bên đây rồi. Vậy trời ơi nha chị ơi, em gái mà đỏ mặt luôn kìa. ai ăn chung luôn của những người miền Nam mà ráo cái dòng gánh cỏ nên nào phải nói như vậy đó. Dạ. Không, người miền Nam không nói được. Miền Nam đó dòng nữa dòng của miền Nam đó từ nó chỗ Quảng Nam Quảng Ngãi đi vô là ráo lên như vậy đó. Chứ ở ngoài Huế thì vẫn là nghe được chữ lộ, đúng không? Nghe Không rõ. lột Có miền Nam nghe không rõ. ai đã tẹt lột không phải vậy đó chứ mấy mình nó bậy đấy. Không phải đó, người này cái tớ bạn đục À, là phải ai đủ tẹt lột không ngọt hói ngon nghe nó bậy hóa rồi. Đây quý vị bạn đang nhỏ này nè, siêu lầy luôn, mỗi lần nghe nói mấy cái từ đó hói lắm. Dạ không có. Đâu vậy em nói thử coi. Dạ. Ai đủ tét lộn không? Rồi. Nói dòng Huệ đâu ha. Ai đủ tét, ai đủ tét. Quá vui. Nói chung là muốn người ở Việt Nam giao qua đẹp cho nên nó đa dạng. Con nói tiếng Anh là no dệt rất rõ ràng. Ngoài rất dễ, no là no dệt là dệt chứ không có cái vấn đề đó. Nhưng về tiếng về Việt Nam nó đa dạng, muốn Việt Nam nó đa dạng. Thứ thứ hai nữa là hay nói tiếng lại tiếng lọc. Tiếng Anh học rất dễ, tiếng ngoài Nhật Pháp tiếng số Nga rất dễ. Vì cái phát âm của nó và các cái từ của nó và các tiếng nó là chuẩn. Như Việt Nam mình nó đa dạng một ngôn ngữ. Giống như nếu đúng ra cái gì trong chỗ Việt Nam là cái tô gọi là cái tô là trong là anh gọi là cái tô bún hoặc là cái tô chảo hay tô gì đó. Những người từ Huế gọi là cái đòi, những người Bắc gọi là cái bạc, cái đòi, nhưng mà đúng là cái đòi, những người Bắc gọi là cái bạc. Cho nên ngôn ngữ từ đó từ của dân Việt Nam thôi mà nó đã ra ba cái từ khác nhau rồi. Đó cái tô rồi đến rồi cái đòi rồi cái bạc. Con nói về nếu đúng ra ngôn ngữ bằng tiếng Việt á là mình người Huế nói cái đòi cũng sai, mà nói dòng quê mua nhất của Quảng Trị mới đúng. Gọi là chữ o y năng là cái đòi là đúng, cái đòi là đúng. Con Huế là nó nói qua cái đòi là có chữ a vô y năng d o a y năng. Cho nên ngôn ngữ Việt Nam nó không phải như nước ngoài nó phát âm chuẩn, nó nói chuẩn và nó biết cách nói được, không phải con tiếng Việt rất là khó. Còn người Huế nói đoại. Nếu mà đúng ra dòng Quảng Trị là đúng, anh là đòi, con Huế mình là vì cái dòng Huế cho nên không thể dòng Quảng Trị được. Cho nên nó là cái đòi mà thêm chữ á là sai ngôn ngữ. Nó rất là đa dạng, đơn giản thôi. Chứ ở trong Sài Gòn gọi cái ly chè này là gọi là cái ly biệt, nhưng mà mình người Huế gọi là ly chè. Nhưng ngoài Bắc gọi cho cốc chè. Đó, con miền Nam thì không biết gọi như thế nào. Cốc chè là ly trà đó. Ở Bắc lại gọi cốc chè là ly trà. Cho nên nói ngôn ngữ Việt Nam chắc là họ sẽ gọi bát chè. Rồi bây giờ nói có sao anh, có là ngôn ngữ Việt Nam giàu và đẹp rồi đó, nó phong phú cho nên tiếng Việt học rất khó. Mà mình học ra tiếng ngoài rất là dễ. Một ly lột sột như vậy bao nhiêu tiền? 15.000. Trời ơi, nói giọng nhỏ nói lẹ quá đâu. Chè sen bao nhiêu? Ồ, chè sen 20.000, còn cái là chè sen quá à. Dạ, chè sen nó mắc hơn. Dạ, Chè nào rẻ nhất? dạ, cục mày chè này là 15.000. 15.000 đều hết à? Dạ, chỉ có sen là mắc. Em bán đây em bán đây quanh 5 tháng vậy? Dạ, bán 3 tháng hè. Bán 3 tháng hè? Dạ, mà năm nay chắc bán cả năm. Bán từ sáng tới chiều luôn? Dạ. Ồ. Có khách đông thì bán mau hết, mà khách ít thì bán lâu. Bán chồng. Có gia đình chưa? Có chồng con gì chưa? Dạ. Mấy cháu rồi? Dạ 2. 2 cháu rồi? Dạ.
Ồ. Hai cháu lớn chưa? Dạ, cháu học lớp 3, cháu vào lớp 1. Ba tình xưa bố, cháu bố sống ngọt mà bố. Ở trước cổng đại nội có một chị cô bán chè rất là dễ thương, nói cái giọng nghe nó nhẹ nên anh Tú bên đội Vespa Safari mới nói mình là anh khoan nói để nghe giọng cái cô bé này nói. Có cái giọng cô này hay hả? Giọng nó hay. Em đọc thơ đi, đọc bài thơ. Em nhờ chị đọc bài này nè. Để anh nói đọc. Đúng rồi. Tú đưa cho cô là một cái bài của cổ đọc ha. Huế hả? Đồng quá. Nhạc về như trong đó về như. Cha Huệ em ơi. Rồi nghe rau chưa? Che Huệ em ơi. Che Huệ anh ơi. Đâu vậy Tú? Đó, đưa cho cô gái Huệ. Em tên gì? Tên Hiệp hả? Cô. Em tên Hiệp. Vì bài thơ này là của một người khác nên là nhờ chị đọc lại. Đúng rồi. Chị đọc xong thì em sẽ Bài về Huế đúng không? tác giả. Hay đó. Cô cho chị đã đọc rồi. Thôi em đọc đi. Nhờ chị đọc bài thơ này. Em Đọc ngắn thôi mấy câu thôi. chị Huy cô đọc chị Huy trong Không cái giọng em hay nè, giọng em hay. Đọc bài gì? đọc bài gì? Huế chứ, nhạc Huế là tớ Huế. Quay vô rồi nói đây bằng trai Huế. Đọc bài gì? Đọc bài tớ Huế có nhiều bài tớ lắm. Dạ không mà em muốn chị đọc bài này. Bài nào để chị đọc cho? Để cái thiếu của Ta tôi kêu đây nè. đọc không chịu đọc. Giọng hay. Chị nào đọc cô nhìn rõ. Câu hỏi cân cương rất là rõ. Rồi. Ai ra xứ Huế thăm quan? Cớ lơ men là cái gì? Dạ chị đọc không bài thơ mà. Ai ra xứ Huế tham quan? Cớ lơ men nấu bún bò rõ ràng Huế xưa. Quế bún mắm cà dưa, bò héo thơm ngọt cũng vừa lòng ăn. Tràng tiền xé chạy báo quanh, tiếng mù cảnh đẹp long lanh ảnh hào. Ngự bình gió thổi láo sao, sống hướng tơ mộng biết bao trữ tình. Đông ba gia hồi chờ dân, Sài Gòn đến Huế nghĩa tình nặng sâu. Mà gì ở Chợ Vĩnh mà cháu có về đâu, về cô ngợi ở Chợ Vĩnh luôn. Cô ở Chợ Vĩnh. Thấy Chợ Vĩnh luôn. Hay quá, có thể bài thơ đi hay không? Ấy nhưng mà cô ở Chợ Vĩnh mà sao cháu không biết Chợ Vĩnh để giới thiệu cho cô cả Chợ Vĩnh. Dạ đấy, có gì về gặp cô ở Chợ Vĩnh là quá hay rồi. Gặp cô Chợ Vĩnh là trong bài thơ này có Chợ Vĩnh luôn. Cô ở gốc Chợ Vĩnh. Đây là bài thơ của Di Kinh ở Công Hóa Thanh Toàn. Việc một bài thơ rất là chân chất mà tất cả những cái địa điểm danh lam thắng cảnh ở thành phố Huế nó được bao gồm ở trong này rất là hay. Có dịp mấy anh chị về Công Hóa Thanh Toàn gặp cô Di Kinh sẽ được trải nghiệm. Chim kêu vườn ngủ việc bề nào cá đó. Chim kêu vườn hụ biệt nhà mã đâu. Mã đâu Huế. Lỡ đi vô trong đó rồi là không ra được nữa. Rồi thì em đã lên Kim Long chưa? Dạ chưa. Đi đây nồi chưa lên Kim Long, trời ơi. Kim Long là ngày xưa là cô gái bị yêu đẹp lắm. Ngay đẹp bằng cô gái Kim Long đâu. Dạ. Ngày xưa mà búa cùng cầm ngày xưa là búa cùng mế ở vì Kim Long lắm. Quả như là nhà búa là nó nhiều lắm. Gọi là nhiều con nhiều vợ lắm. Chứ không phải nắm tay bài tiền đâu. Ở Kim Long mình có gái Mỹ Kiều. Cầm hương, cầm Nó chập thương, chập nhớ, chập liêu, chập đi. Coi như bọn tung bài bảy hoang quang cái gì đi. Không, anh đọc cái được thôi nhưng món cái chị đi. Kim Long có gái Mỹ Kiều, trầm thương, trầm nhớ, trầm liêu, trầm thiếu thôi. Chứ ông nếu vượt cấp của nó. Đi thì bố đi đâu cũng được, chứ mà bố đi đâu được. Tới nhà anh lấy vợ anh được. Mà buông lên đọc cho cái bác anh ghét là chú gì cùng tộc liệp. Chính đời là cho nên búa là ý trời gọi là tiếng mình, tiếng là trời.
mền là cái màng của trời, cho nên là búa là luôn luôn là tượng trưng cho con rồng đó, gọi là tiếng rồng là tiếng trời đó. Chính vì vậy mà ở trên Kim Long bây giờ á, có phùng gọi là phùng ngoài, tức là cờ của vua nằm ở trên đó. Có chứ, nó có hệ chứ mà nói chung ngày xưa chúng Rồi gửi em nha. Rồi cô gái bán chè có cái giọng quá em đâu. Như chim hót. Đúng không Tung? Dạ, dạ. Thôi giờ đi về, đi chợ Đông Hà tìm mua gì đó. Ra chợ Quên lộ chợ Lộ Đông Hà hoài. Chợ Đông Ba đi tìm mua cái ruốc nè, với lại mứt gừng. Về làm quà mè sửng nữa. Thôi ngồi chút xíu nghỉ mát ở trước cổng đại nội ăn một ly chè. Mát mẻ. nó có mẹ của em này làm rất là ngon mà dân trường mà lúc chợ là lấy cơ sở sản xuất để em thích là về chị nhập về cái phố đó, thấy một cơ sở đa hoàng luôn. Dạ, cảm ơn chị.